với món bò xào 200 nhé. Những cái hình. Hello, xin chào tất cả anh em nhá. Hôm nay tranh thủ buổi trưa giờ nghỉ mình tiếp tục đi săn anh em nhá. Thì ná mình dùng là ná gỗ. Cổ thun mình vẫn dùng là cổ thun 0.65, 11, 18, 240 anh em nhá. Mình sử dụng B8. Cảm ơn tất cả anh em trong thời gian qua nhá, luôn ủng hộ mình. Và bây giờ thì dõi theo video của mình nhá. Một con bọ anh em ơi. Con này gãy cổ luôn. Ôi, con bọ có bọ kia, mình để súng ở đây. Bay lên kia rồi anh ạ. Cùng lấy nha. Ôi sâu anh em ơi. Ôi, mình tưởng nông cơ. Sâu quá. Đến ngược anh em. Một con bọ anh em nhá. Một con bọ luôn. Sâu quá. Đến ngược anh em. Tiếp tục anh em ơi. Có bạn anh em nhé. Chết con cỏ bọ. Đi qua thấy bay lên đậu trên này. Chết đây anh em ơi. Đợt nha. Giữa sống lưng trên chọc vai anh em ạ. Đậu đấy à, nặng lắm anh em ơi. Tiếp tục anh em nhá. Chết con bẻo anh em nhé. Trên bẻo anh em ơi.
Tiếp tục anh em nhá. Chết con bèo anh em ơi. Ra đấy mới chịu rớt. Nhặt luôn anh em ơi. Ra đấy chịu rớt. Không biết được chỗ này nó lầy không. May quá. Chỗ này dễ nhặt anh em. Ra đây chịu rớt anh em. Một bèo anh em nhá. Một bèo luôn. Cố bay. Tiếp tục anh em nhá. Chết con bèo anh em ơi. Rồi là kìa chết. Mình lấy nha anh em nhá. Đây trôi ở đây này. Chẳng tí trôi vào lấy. Rõ anh em. Ở đây rồi. Một bèo anh em nhá. Một bèo. Tiếp tục anh em ơi. Chết con cò bợ anh em nhá. Mày cứ tích cực ăn ở đây là thịt hết. Mình bỏ quần ra anh em ạ. Đã ướt. Chưa có lọ ướt rồi. Ôi rồi. Ướt. Xấu lắm. Này gãy cổ anh em nhé. Một quả bợ anh em nhá.
Tiếp tục anh em ơi. Chia con bèo anh em ơi. Con này thì gãy cánh này. Gãy cánh. Này thì bắn ngược cánh này vào. Cánh anh em nhá. Gãy cánh. Một bèo anh em nhá. Tiếp tục anh em ơi. Chơi con bèo anh em ơi. Đi xuống lấy nhá. Ở đâu đây? Rồi. Nó vẫn sống. Ở đây chỗ này lá chuối này mà. Rồi. Tài nhỉ. Chuối này rơi phát xuống đây. Đây anh em ơi. Béo lắm. Đây anh em ơi. Một bèo anh em nhé. Tiếp tục. Con vịt anh em nhé. Đang định bắn con bèo thì bịp đầu láo chạy. Bịp đây anh em nhé.
Tiếp tục anh em ơi. Chiếc con bẻo anh em nhá. Phơi lông anh em. Phơi lông gặp ngay thợ săn. Đây anh em nhá. Một bèo. Tiếp tục anh em ơi. Chết con bẻo anh em ơi. Chết bẻo anh em nha. Tiếp tục anh em ơi. Chết con bẻo anh em nhé. Rồi đây. Khó tìm đấy. Rồi đúng chỗ rậm đây anh em ơi. Tiếp tục anh em nhé. Hello anh em nhé. Hôm nay là thành quả mình đi săn đây. Có một cỏ thì mình không quay được anh em. Bây giờ mình đi chế biến món ăn nhé anh em nhé. Rồi ẩm thực. Hôm nay mình sẽ chế biến món cò xào khế anh em nhé. Đây cò mình nước gừng với sả băm nhé. Đây là khế này. Đây là hành với răm này. Chín mình cho vào nhé. Anh em xào cò nó chế chín để cho hành răm vào nhé. Để cho hành răm với hành tây với ớt có đẹp nha. Chính là cho ra ẩm thực luôn anh em. Đây là món cò xào khế anh em ạ. Mình làm có một con thôi nhé. Mời anh em nhé. Làm tí cây chua tuyệt vời anh em. Mời anh em nhé. Bao ok anh em.